Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 4, sau khi Hàn Nhạc Phái bị giải thể, Vương Lâm đã quyết định bế quan tu luyện. 4 năm trôi qua, anh ấy cuối cùng đã trở ra bên ngoài. Hít thở bầu không khí trong lành một lát, Vương Lâm lại tiếp tục tiến nhập trạng thái tu luyện. Thế nhưng 4 năm trôi qua, anh ấy vẫn chưa đột phá trúc cơ. Bởi vậy, theo Vương Lâm cảm nhận, phương pháp tu luyện này khá chậm chạp, nếu muốn đạt đến trúc cơ phải cần rất lâu mới đạt được. Chính vì lý do đó, Tư Đồ Nam đã bày cho Vương Lâm một cách đột phá trúc cơ mới, đó chính là đoạt thể của người ở cảnh giới trúc cơ để nhanh chóng gia tăng tu vi. Thế nhưng, phương pháp này lại vô cùng tàn nhẫn. Bởi vậy, nghe Tư Đồ Nam nói ra điều này, Vương Lâm suy nghĩ một hồi. Cuối cùng, anh ấy cũng đồng ý và để Tư Đồ Nam dạy cho mình phương pháp đoạt thể. Sau đó, khi đã hiểu cách thức đoạt thể, Vương Lâm liền rời đi. Thời gian trôi qua, ở tại một khu rừng, Vương Lâm bất ngờ thấy đoàn xe ngựa đi qua. Ngay lập tức, anh ấy đã liền đi tới hỏi đường. Thấy vậy, đoàn người kia cũng nói mình sẽ tới nơi mà Vương Lâm muốn tới, bởi vậy họ đã cho Vương Lâm đi cùng tới đó. Thế nhưng, trên đường đi, đoàn người bất ngờ gặp phải một tình huống xấu. Nhất thời, tinh huyết của đoàn người đột nhiên bay đi, khiến họ ngất xỉu. Nhanh chóng dùng thần thức quan sát, Vương Lâm đã liền phát hiện ra, ở phía xa có một đám người áo đen đang tới, dẫn đầu là Trương Hổ. Thu lại thần thức, Vương Lâm giật mình kinh ngạc, không ngờ đám người áo đen bịt mặt kia lại do Trương Hổ lãnh đạo. Lúc này, Vương Lâm sắc mặt đã có chút khó coi. Còn đám người áo đen kia, rất nhanh bọn chúng đã bao vây đoàn người của Vương Lâm lại. Sau đó, Trương Hổ, thủ lĩnh của đám người này cũng liền xuất hiện. Phía sau hắn ta, những đống lửa quỷ dị cũng liền sáng lên. Nhìn Vương Lâm, Trương Hổ rất nhanh đã nhận ra vị sư đệ của mình. Bởi thế, hai người đã cùng nhau trao đổi một hồi. Thế nhưng, Trương Hổ đã khác xưa, hắn ta hiện tại đang lấy tinh huyết của người dân vô tội. Bởi vậy, Vương Lâm cảm thấy hắn ta không nên sống. Chính vì thế, khi Trương Hổ vừa quay đầu, Vương Lâm đã liền dùng ra hấp lực quỷ dị, sự lấy hắn ta và hút lại gần mình. Sau đó, tra hỏi tên kia một vài chuyện, Vương Lâm mới biết Trương Hổ đang bị thao túng. Bởi vậy, anh ấy cũng liền ra tay giúp Trương Hổ thoát ra. Đồng thời, khi Vương Lâm giúp Trương Hổ giải đi thứ huyễn thuật kia, thì trên người Trương Hổ lại bất ngờ rơi ra một thanh kiếm. Bên trong cơ thể Vương Lâm, Tư Đồ Nam đã nhanh chóng nhận ra món đồ này có chút cổ quái. Bởi vậy, ông đã liền nói Vương Lâm thu lấy. Nghe vậy, Vương Lâm cũng liền thu lấy nó vào trong tay mình và ngắm nhìn. Quan sát một hồi, anh ấy cảm thấy thanh kiếm này chứa đầy tinh huyết. Và tất nhiên, Tư Đồ Nam cũng cảm nhận được món đồ này không đơn giản, bởi thế ông đã bảo Vương Lâm cất nó đi. Nghe vậy, Vương Lâm cũng liền cất nó đi. Sau đó, anh ấy quay người về phía sau, ánh mắt hướng về phía Trương Hổ. Trò chuyện một hồi, Vương Lâm cuối cùng cũng biết được tất cả. Bởi vậy, anh ấy liền dẫn Trương Hổ đi tìm hiểu nguyên nhân. Chuyển cảnh tới một nơi khác, vào lúc bình minh ló dạng, một nhân vật đã xuất hiện. Nhìn qua, hắn ta trông vô cùng tuấn tú, và người này chính là Đằng Lệ, tu vi đã đạt tới trúc cơ kỳ, thực lực vô cùng mạnh mẽ. Ngay lập tức, khi Đằng Lệ tới, hai vị trung niên rất nhanh đã hành lễ. Sau đó, hai vị trung niên kia liền dâng bảo vật lên cho Đằng Lệ xem. Thấy vậy, Đằng Lệ đã liền phi thân bay người tới chỗ của hai vị trung niên kia. Và rất nhanh, hai người kia đã nói cho Đằng Lệ nghe về mong muốn của mình. Thì ra, bọn họ muốn nhờ Đằng Lệ trả thù cho đệ tử vừa bỏ mạng. Nghe vậy, Đằng Lệ mỉm cười vô cùng gian xảo. Và tất nhiên, vì món bảo vật này, hắn ta cũng không từ chối lời nhờ vào đó. Ngay lập tức, nhờ hai người kia xác định kẻ cần truy bắt đang ở đâu. Sau đó, hắn ta đã lập tức vạch ra một kế hoạch truy sát. Còn Vương Lâm và Trương Hổ, hai người rất nhanh đã thoát ra khỏi khu rừng. Khi bình minh ló dạng, hai người đã liền đi tới một thị trấn nhỏ. Thế nhưng, ngay khi hai người vừa tới nơi thì đột nhiên xuất hiện một đám người áo vàng đột nhiên lao tới phía sau lưng. Nhất thời, khói bụi tung bay mịt mù làm Vương Lâm cùng Trương Hổ giật mình quay đầu lại. Ngay lập tức, họ phát hiện ra mình đã bị bao vây. Bởi vậy, Vương Lâm đã liền ra tay, dùng ra dẫn lực thuật, một sợi dây màu xanh đã liền quấn lấy đám người kia và đánh ngã họ. Sau đó, dẫn theo Trương Hổ, Vương Lâm cũng liền chạy một mạch vào sâu bên trong thị trấn nhỏ. Thế nhưng đám người kia đã liền đuổi theo. Đến đây thì hết tập 5 tinh nghịch. Trong tập tiếp theo, liệu rằng Vương Lâm sẽ gặp phải rắc rối gì và có chạy thoát được không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.